Hành trình rong buồm đưa cặp đôi tiến sâu vào một vùng biển hoang sơ tuyệt đẹp. Vừa lên bờ, họ đã phát hiện một khu trại bỏ hoang rùng rợn giữa rừng rậm. Dấu vết để lại cho thấy nơi này ẩn chứa những bí mật không mấy tốt đẹp. Gạt đi sự u ám, cặp đôi tiếp tục tận hưởng niềm vui săn bắt trên bãi lầy. Chiếc thuyền buồm sau đó khéo léo rẽ sóng lách vào một nhánh sông hẹp đục ngầu. Nhánh sông tĩnh lặng này hóa ra lại là một điểm buông cần câu vô cùng lý tưởng. Bất chấp nguy hiểm ẩn khuất, anh chàng vẫn liều lĩnh đứng vung cần ngay sát mép nước. Khi cập bến, cô gái phải chật vật kéo chiếc xuồng nặng trĩu lên bãi cát an toàn. Sự tò mò khiến cô ướm thử người vào vết trượt khổng lồ của một con cá sấu. Men theo dấu chân trên cát, cả hai dần tiến sâu vào tàn tích của khu trại cũ. Khắp nơi vứt ngổn ngang những thùng phi rỉ sét và đồ đạc bị bỏ lại vội vã. Nhìn từ trên cao, toàn bộ khu trại toát lên vẻ hoang tàn như bị lãng quên hàng thập kỷ. Hình ảnh chiếc sọ thú chồng chơ trên đất càng tô đậm thêm vẻ ma mị ớn lạnh. Bước vào trong lán, mọi đồ đạc mốc meo chứng tỏ chủ nhân đã rời đi từ rất lâu. Đủ loại máy móc rỉ sét nằm lăn lóc hé lộ phần nào cuộc sống khắc nghiệt nơi đây. Thậm chí, những chiếc đĩa phim cũ mềm phủ đầy bụi vẫn còn nằm vương vãi trên nền đất. Càng khám phá, anh chàng càng tin rằng nơi này đang che giấu một bi kịch đen tối nào đó. Bầu không khí ngột ngạt bao trùm khiến họ không muốn nán lại hiện trường rùng rợn này quá lâu. Xác chiếc xe buýt mục nát ngoài bìa dường như khép lại chuyến tham quan đầy ám ảnh. Bù lại, bãi biển gần đó ban tặng cho họ vô số vỏ ốc tuyệt đẹp dạt vào bờ. Bước đi trên lớp vỏ sò sắc nhọn, họ phóng tầm mắt ra vùng vịnh nước xanh thẳm. Không để lỡ thời cơ, anh chàng lập tức mang cần câu ra mép biển để tìm kiếm bữa tối. Thanh cổ nhanh chóng đến tay với một con cá chẽn tươi rói vừa dính mồi giả giãy giụa. Nhưng vùng nước này không hề bình yên khi bóng dáng sát thủ đầm lầy bắt đầu xuất hiện. Con cá sấu nước mặn khổng lồ lầm nì bơi sát lại gần, để mắt tới chiếc mồi câu ảo. Nó lượn lờ ngay sát mạn thuyền mong manh, khiến bầu không khí bỗng chốc trở nên cực kỳ căng thẳng. Mặc cho kẻ săn mồi rình rập, anh vẫn bình tĩnh thu dây cước quyết không bỏ cuộc. Cú giằng có quyết liệt diễn ra khi một con cá lớn khác bất ngờ cắn câu vào quẫy đạp. Dưới ánh hoàng hôn, anh dồn hết sức lực để kéo vây con mồi cứng đầu về phía xuồng. Cuối cùng, con cá chẽm khổng lồ cũng chịu khuất phục và được kéo lên xuồng an toàn. Cả hai đập tay ăn mừng chiến tích rồi nhanh chóng nổ máy rời khỏi lãnh địa nguy hiểm. Cô gái thong thả tản bộ trên bãi cát lúc chạng vạng, khép lại một chuyến đi săn mỹ mãn. Bữa tối thịnh soạn được đền đáp bằng những miếng phi lê cá chiên vàng rụm xèo xèo trên bếp. Vừa ăn, họ vừa theo dõi bộ phim tài liệu hé lộ sự thật về tàn tích ban sáng. Thì ra khu trại hoang tàn ấy từng là hiện trường của một vụ án mạng vô cùng rùng rợn. Sự thật đen tối này khiến cả hai không khỏi rùng mình khi biết mình đang neo đậu quá gần đó. Sáng hôm sau, những dấu chân lạ trên cát chứng tỏ đã có khách không mời ghé thăm trong đêm. Băng ghi hình hồng ngoại cho thấy một chú kangaroo đã lảng vảng ngay sát khu vực cắm trại. Ngay cả những loài chim săn đêm cũng tranh thủ ra bãi cát tìm mồi khi thủy triều rút. May mắn là không có con cá sấu nguy hiểm nào tiếp cận chiếc xuồng trong lúc họ say giấc. Bắt đầu ngày mới an toàn, họ nhâm nhi ly cà phê nóng và chuẩn bị thiết bị quay phim. Nhìn từ Furlacam, cảnh tượng bầy cá đang đi săn mồi ở vùng nước nông hiện lên thật sống động. Cánh buồm lại căng gió, đưa cặp đôi rời khỏi vùng cửa sông để tiếp tục hành trình dang dở. Trong lúc nghỉ ngơi, anh chàng hào hứng chia sẻ về niềm đam mê tự học ngoại ngữ. Thay vì lướt mạng xem video mèo hài hước, anh dành thời gian rảnh rỗi để trau dồi vốn từ. Chỉ với vài chục phút mỗi ngày trên ứng dụng, rào cản giao tiếp dường như không còn là vấn đề. Thảnh thơi nằm trên lưới thuyền buồm, lớp học ngôn ngữ giữa đại dương chưa bao giờ thư giãn đến thế. Khả năng giao tiếp cơ bản giúp họ dễ dàng kết nối với những người dân bản địa thân thiện. Anh cẩn thận ghi chép từng câu tiếng Ý hòng ghi điểm trong mắt gia đình cô bạn gái. Ứng dụng thông minh này thực sự là người bạn đồng hành đắc lực trên mọi nẻo đường khám phá. Anh chàng hóm hình gửi lời chúc may mắn bằng tiếng Ý trước khi quay lại với công việc lái thuyền. Họ tiến vào vùng biển nông tuyệt đẹp nhưng đầy dẫy những bãi cát ngầm trực chờ làm mắc cạn. Lộ trình lách qua các bãi cạn vô cùng hẹp, đòi hỏi người cầm lái phải tập trung cao độ. Nhờ quan sát nhạy bén, chiếc thuyền buồm an toàn vượt qua vùng nước khó nhằn tiến về phía trước. Cập bến vùng bãi bồi rộng lớn, cặp đôi chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đi săn đầy hứa hẹn. Bỏ lại chiếc xuồng, anh chàng quyết định thử sức với cây lao truyền thống của thổ dân bản địa. Từng bước lội xuống lớp bùn đặc quánh khiến việc di chuyển đi săn trở nên vô cùng vất vả. Nhờ kinh nghiệm, anh nhanh chóng phát hiện ra những hang qua sâu hoắm ẩn giấu dưới lớp bùn non. Anh dùng mũi lao cẩn thận chọc vào hang để kiểm tra xem con mồi có trốn bên trong không. Dọc theo lạch nước đục ngầu, mặt bùn sao động báo hiệu sự hiện diện của một con cá lớn.
Ánh nắng gắt phản chiếu chói chang buộc anh phải đeo kính râm để dễ dàng ngắm chuẩn mục tiêu. Tay lăm lăm mũi lao, anh rón rén tiếp cận nhưng đành khựng lại vì vị trí ném chưa thuận lợi. Gạt đi sự nuối tiếc, anh mỉm cười bước tiếp để tận hưởng trọn vẹn cuộc săn bắt hoang dã. Phía bên kia bờ, mặt nước lạch nổ tung khi một con cá lớn lao lên tạo bọt trắng xóa. Cô nàng nhanh tay quăng mồi giả về phía bọt sủi, hy vọng dụ được kẻ đi săn cắn câu. Tuy nhiên, con cá không ngoan đã né tránh khiến nỗ lực quăng cần của cô tan thành mây khói. Ánh mắt sắc bén của anh chợt phát hiện một vệt sóng xám xịt cuộn lên cách đó không xa. Cô gái kiên nhẫn thu dây trong khi anh âm thầm bám sát động tĩnh quanh bờ bùn nhão. Chiếc lao được đặt hờ trên mép bùn lầy, trực chờ khoảnh khắc bùng nổ khi mục tiêu lộ diện. Toàn cảnh bãi bờ hiện ra như một mê cung bùn lầy thử thách kỹ năng của người đi săn. Tạm nghỉ tay, anh mỉm cười hướng ánh mắt dò xét sang một nhánh lạch nước đục màu khác. Flacam đã bắt chọn khoảnh khắc một con cá chẽm khổng lồ đang lờ đờ bơi trong lạch nước cạn. Nó ung dung bơi lội mà không hề hay biết kẻ thợ săn đang rón rén tiến lại cực gần. Việc con cá bơi lội mất cảnh giác đã tạo ra một mục tiêu phóng lao vô cùng hoàn hảo. Cú quấy nước bất ngờ phá vỡ tĩnh lặng, mở ra cơ hội vàng cho một đòn lao dứt điểm. Anh vung mạnh cánh tay, đẩy mũi lao xé gió găm phập xuống dòng nước đục màu đầy uy lực. Cú đâm chuẩn xác khiến bùn cuộn lên dữ dội trong nỗ lực vùng vẫy tuyệt vọng của con cá. Anh nở nụ cười mãn nguyện khi tự tay nhấc bổng chiến lợi phẩm khổng lồ lên mặt bùn lầy. Nâng chiến lợi phẩm trên tay, mọi mệt nhọc lập tức tan biến sau một nỗ lực săn bắt tuyệt vời. Cẩn thận lóc thịt cá dưới dáng chiều, ngày sinh tồn khép lại đầy mãn nguyện giữa thiên nhiên hoang dã. Buổi sáng tinh sương bắt đầu bằng việc kéo chiếc xuồng hơi sát vào mạn thuyền lớn. Vượt qua đêm dài, anh chàng hào hứng chia sẻ kế hoạch thám hiểm vùng đất mới. Việc đầu tiên là lên đảo để kiểm tra lại chiếc camera hồng ngoại đặt từ đêm qua. Trở về khoang thuyền ấm áp, họ háo hức xem lại những đoạn phim vừa thu được. Manh mối đưa cả hai trở lại bãi cát để tận mắt xác nhận những dấu chân lạ. Lần theo từng dấu vết rành rành trên mặt đất, họ phát hiện bóng dáng của bầy chó hoang. Ngay cả bầy quạ tò mò cũng thi nhau đáp xuống, lượn lờ dòng ngó ống kính máy quay. Bức tranh hoang dã kỳ thú nơi đây thực sự làm hài lòng những trái tim yêu thiên nhiên. Đổi sang mục tiêu sinh tồn, anh cẩn thận lội xuống những vũng bùn lầy đặc quánh. Bùn lún ngập gót chân khiến mỗi bước đi săn bắt đều trở nên vô cùng nhọc nhằn. Thay đổi chiến thuật linh hoạt, anh mang theo nhiều cần câu để thử vận may trên vùng nước cạn. Ngay cú ném mồi đầu tiên, bọt nước đã nổ tung khi một con cá lao lên săn mồi. Chẳng mấy khó khăn, anh đã kéo được chiến lợi phẩm đầu tiên trượt dài vào bờ cát. Trong khi đó, cô bạn gái lại vô tình tìm thấy một khối thiết bị kỳ lạ trôi dạt. Khối kim loại hoen gì trông như một bảng điều khiển của chiếc xuồng cứu sinh nào đó. Bỏ qua món đồ phế liệu, họ tiếp tục tập trung vào việc săn lùng những con cá lớn. Cô gái quăng mồi ra xa, đôi mắt chăm chú theo dõi những chuyển động xé nước liên tục. Sự sôi sục của mặt nước chứng tỏ đàn cá đang tụ tập rất đông ngay sát bờ lầy. Một cú táp mồi quyết liệt diễn ra khiến chiếc cần cong vút, mở màn cho trận chiến giằng co. Từ góc nhìn trên cao, bóng dáng con cá ẩn hiện rõ ràng dưới vùng nước đục ngầu. Nó quẫy đạp điên cuồng, cố gắng vùng vẫy thoát khỏi lưỡi câu sắc nhọn đang găm chặt. Bằng kỹ năng khéo léo, cô ghìm chắc cần và dần kéo con cá này lên khỏi mặt bùn. Một con cá chẽm Bezamundi tuyệt đẹp với vảy bạc lấp lánh cuối cùng cũng chịu khuất phục. Cả hai đập tay ăn mừng đầy phấn khích, ghi dấu một phiên đi câu cực kỳ mãn nhãn. Mọi thứ trở nên thú vị hơn khi họ trèo xuồng vào sâu trong lạch nước của rừng ngập mặn. Khúc sông hẹp với dòng chảy êm đềm được xem là tụ điểm phục kích lý tưởng của cá lớn. Đứng trên mũi xuồng, cô kiên nhẫn dè con mồi giả đi dọc theo những bụi cây sát mép nước. Chuyến đi dọc bờ bùn lầy mở ra khung cảnh thiên nhiên nguyên sơ và vô cùng tĩnh lặng. Từ trên không, mặt nước gợn sóng lấp lánh dưới nắng tạo nên một bức tranh hoang dã tuyệt mỹ. Đang mải mê ngắm cảnh, họ giật mình nhận ra một bóng cá sấu khổng lồ lướt đi lặng lẽ. Nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, cô lại tiếp tục thực hiện những cú quăng mồi đầy điệu nghệ. Nước văng tung tóe khi một con quái vật lao hẳn lên không trung để ngọn chặt con mồi. Cú giật mạnh khiến cô phải gồng mình, từ từ thu hẹp khoảng cách để khuất phục con cá. Dù phản kháng quyết liệt, nó đã dần kiệt sức khi bị kéo sát vào mạn chiếc xuồng hơi. Nỗ lực được đền đáp bằng việc cô nhấc bổng một chiến lợi phẩm khổng lồ khoe trước ống kính. Nguồn lương thực dồi dào này đã tiếp thêm sức mạnh cho họ vượt qua vùng biển Carpentezil đầy sóng. Trước khi rời đi, anh chàng muốn thử thêm một lần nữa ở khúc qua đầy hứa hẹn của sông. Flacam vô tình thu được cảnh tượng những con cá lớn bơi nghiêng mình sát mép bùn lộ thiên. Chúng mạo hiểm tiến vào vùng nước nông chưa ngập nửa thân mình để rình rập đàn cá nhỏ. Nắm bắt cơ hội vàng, anh quăng mồi chuẩn xác khiến mặt nước lại chao đảo vì một cú táp.
Con cá dính câu liền cố gắng vùng vẫy liên tục hòng thoát khỏi sợi dây cước vô hình. Bất chấp sự ngoan cố của nó, anh vẫn từ từ cuộn dây và kéo nó sát về phía mình. Cầm chú cá trên tay, anh mỉm cười rạng rỡ như thầm khẳng định sự trù phú của vùng nước. Chuỗi may mắn dường như chưa kết thúc khi một đợt bùng nổ khác lại xuất hiện tít đằng xa. Lưới câu lập tức được thả xuống và chỉ vài giây sau, đầu cần lại cong vút vì sức nặng. Trận chiến giằng co giữa tay câu điêu luyện và con mồi hoang dã diễn ra vô cùng kịch tính. Không nằm ngoài dự đoán, chú cá xinh đẹp nhanh chóng bị thu phục và nằm gọn trên mạn xuồng. Mọi chuyện bỗng trở nên điên rồ hơn khi mặt nước xung quanh như sôi lên vì lũ cá đói. Chỉ cần dê mồi qua lại vài vòng, một cú đớp bạo lực đã kéo theo luồng bọt trắng xóa. Thành quả cuối cùng là một chú cá béo múp, đánh dấu cái kết hoàn hảo cho chuyến săn bắt. Trở về thuyền lớn, anh bắt tay ngay vào việc mổ bụng và phi lê cẩn thận những mảng thịt. Dưới khoang bếp nhỏ, cô bạn gái cũng tất bật luộc khoai tây và chuẩn bị nước sốt đậm đà. Bữa tối dọn lên bong với đĩa cá tẩm bột chiên vàng ruộm, lấp đầy chiếc bụng đói cồn cào. Đàn cá heo tinh nghịch bơi lượn sát mạn thuyền như cũng muốn chung vui với bữa tiệc ấm áp. Dọn dẹp xong xuôi, anh lấy đồ nghề ra kiểm tra cẩn thận để chuẩn bị vượt biển dài ngày. Cả bầu trời nhuốm màu đỏ rực mang theo dự cảm bất trắc về thời tiết khắc nghiệt ngày mai. Sáng hôm sau, nụ cười rạng rỡ của cả hai như để động viên tinh thần trước khi nhổ neo. Cánh buồm no gió kéo chiếc thuyền rẽ sóng lướt đi, bỏ lại sau lưng vùng biển cạn hiền hòa. Chẳng bao lâu, biển cả nổi giận với những con sóng bạc đầu dồn dập vỗ mạnh vào mũi thuyền. Những thước phim xem lại trên điện thoại đã minh chứng cho sức mạnh cùng nộ của biển cả. Vượt qua mọi giông bão, chiếc thuyền lại thong dong tiến bước trên mặt biển hiền hòa rực nắng. Cuộc hành trình thám hiểm vùng biển hoang dã bắt đầu trên con thuyền buồm hai thân đầy nắng. Chàng trai cầm cung tên đứng trên thân cây khô ngầm dưới nước, tìm kiếm cơ hội săn cá. Vừa nướng xong bữa ăn dã chiến, họ lái chiếc xuồng phao nhỏ tiến sát vào bờ biển cạn. Bỏ neo tại cửa sông hẻo lánh, họ liền bắt gặp bóng dáng con cá sấu đang lầm lì bơi. Góc nhìn từ phơ la cam cho thấy con cá sấu khổng lồ đang lướt nhẹ sát mép bờ bãi cát nông. Chàng trai vẫn kiên nhẫn đứng trên cành cây khô, dương cung nhắm chuẩn xác vào đàn cá bên dưới. Nước biển trong vắt để lộ rõ vô số đàn cá mồi đang tụ tập quanh rễ cây mục nát. Nhánh rễ cây chết cắm sâu xuống nước tạo thành nơi trú ẩn hoàn hảo cho bầy cá chẽm vây quanh. Ngay sát gốc cây ngầm, một con cá sấu khác cũng lượn lờ như đang chờ trực cơ hội đớp mồi. Chàng trai tung cú bắn uy lực nhưng mũi tên lại cắm thẳng xuống dòng nước mà không trúng đích. Thu mũi tên thất bại, anh vung tay tiếc nuối khi đàn cá tản ra xa khỏi tầm ngắm hoàn hảo. Dưới bóng râm, bầy cá dường như đã đánh hơi được sự nguy hiểm và bơi chậm lại đầy cảnh giác. Cơ hội thứ hai tìm đến, anh tiếp tục giương căng dây cung nhưng mũi tên lại đi chệch mục tiêu. Nhát bắn trượt làm bọt nước văng tung tóe, khiến bầy cá hoảng sợ lẩn trốn sâu hơn vào gốc cây. Bất lực với vũ khí hiện tại, anh đành thu dây trong sự nản lòng trước độ khôn ngoan của cá. Trong khi đó, bóng đen của cá sấu lầm lì vẫn đang âm thầm tuần tra vùng nước nông sát bờ. Dạo bước dọc bờ biển đầy gỗ trôi, chàng trai quyết định đổi sang dùng cần câu hồng đào ngược tình thế. Từ trên cao, mặt nước xanh biếc lộ ra một nhánh gỗ lớn nơi đàn cá đang bơi lượn tấp nập. Đứng ngay sát mép nước, anh vung cần tung ra cú ném mồi chuẩn xác hướng thẳng về phía khúc gỗ. Ngay dưới chân anh, một con cá đuối nhỏ đang bơi lội thong dong lùng sục thức ăn dọc theo bờ. Mặt sông nổ tung sau một nhát đớp mồi dữ dội cạnh cành khô, nhưng bầy cá vẫn chưa dính câu. Nước rút cạn để lộ ra lớp sình lầy nông, nơi những con cá săn mồi tranh giành từng góc nhỏ. Nhận thấy sự đe dọa của cá mập đang tới gần, cả đàn cá trở nên hỗn loạn dạt vội ra mép. Thế nhưng, một con cá mú liều lĩnh đã không ngần ngại lao ra táp lấy miếng mồi giả đầy khiêu khích. Làn nước xôn xao khi đàn cá mồi hoảng hốt bơi vụt ra mọi hướng để lánh nạn khỏi kẻ đi săn. Chàng trai phấn khích kéo mạnh cần câu, tự hào đưa chiến lợi phẩm cá mú đầu tiên phơi mình trên bờ. Góc phờ là cam bắt chọn khoảnh khắc bầy cá khổng lồ lượn lờ sát đáy bùn, kiên nhẫn rình rập miếng mồi ngon. Bọt sóng sủi trắng xóa báo hiệu một cuộc chạm trán mới sắp nổ ra ngay bên dưới nhánh cây chết khô. Từng vòng dây câu được kéo lướt qua đầy khiêu khích, nhưng những kẻ săn mồi nay dường như đã khôn ngoan hơn. Anh quyết định đổi mồi giả khác và quăng cần lại, kiên nhẫn nhắm thẳng vào đàn cá đang lượn vòng quanh. Dòng nước lại xáo động khi lũ cá lớn liên tục bơi sát vào mồi giả rồi lại đột ngột quanh ngoắt đi. Nhánh gỗ mục giờ đây tựa như một rào chắn hoàn hảo, che phủ cho bầy cá khỏi những lưỡi câu sắc nhọn. Gắn con mồi hình con tôm, anh hy vọng thay đổi này sẽ lừa được đám cá hao đói lẩn khuất dưới sâu. Lại một bóng cá vọt lên sát mặt nước đuổi theo con mồi già, nhưng rồi kịp nhả ra vào phút chót. Cảnh biển phẳng lặng bao la càng làm nổi bật thêm sự bế tắc của cuộc đấu trí dai dẳng dưới mặt nước. Bất chấp mọi ngón nghề của chàng trai, đàn cá ẩn nấp quanh gốc cây ngầm vẫn không hề mất đi cảnh giác. Một thân hình to lớn lướt ngang lớp nước mơ ảo, giống như kẻ săn mồi đang thầm lặng tuần tra lãnh địa. Bỏ qua sự mệt mỏi, anh tiếp tục ném mồi và thu dây liên hồi, không muốn đầu hàng trước đàn cá tinh danh. Cuối cùng đành nhượng bộ sự cứng đầu của lũ cá, hai người ngả lưng trên cát bản tính hướng đi mới.
Đàn chim biển sáo sắc bay vút lên bầu trời, tô điểm thêm nét đẹp hoang sơ cho những cồn cát giữa biển. Trở lại chiếc thuyền buồm ấm cúng, cô gái thoăn thoắt thái khoai lang để chuẩn bị bữa trưa dã chiến thịnh soạn. Tiếng mỡ cháy xèo xèo hòa cùng tiếng cười đùa vang vọng khi họ chia nhau những miếng cá chiên ngon tuyệt vời. Bụng no căng năng lượng, cả hai leo lên xuồng phao rẽ sóng hướng về phía bờ biển nhặt rác bảo vệ môi trường. Sóng gió vỗ liên hồi làm con xuồng lắc lư dữ dội, nhưng họ vẫn kiên quyết kéo phương tiện lên bãi cát an toàn. Một tấm bạt họa tiết sặc sỡ được trải ra, đánh dấu trạm dừng chân lý tưởng cho buổi dọn dẹp dọc bờ biển. Ngay khi bước đi dọc mép nước, cô gái reo lên thích thú nhặt được một mảnh vỏ ốc khổng lồ trắng muốt. Bên cạnh mảnh vỏ ốc nguyên sơ tuyệt đẹp lại là đống vỏ chai nhựa vứt chồng chơ tấp đầy theo sóng biển. Từng vỏ chai in thương hiệu nước ngoài được gom lại, tố cáo hệ lụy rác thải theo hải lưu dạt vào bờ cát. Cầm hai chai nhựa y hệt nhau trên tay, chàng trai tỏ vẻ ngao ngán trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng của đại dương. Dừng lại dưới cột mốc đánh dấu bãi biển, cô gái tự tin tạo dáng trước khi vùi mình vào công việc nhặt rác. Họ kéo lên một bó phao xốp mục nát bị sóng đánh dạt vào, gỡ rối những đoạn dây chằng chịt bám đầy bùn đất. Trong lúc gom rác dọc bãi biển vắng, đôi bạn vô tình phát hiện ra một dải dấu chân động vật in hẳn trên cát. Những vết móng bò sát lún sâu vào cát ẩm kéo dài ra tận mét sóng cho thấy một con thằn lằn vừa bò ngang qua. Trở lại khu cắm trại, chàng trai tận dụng nhánh gỗ khô để nướng ngay con qua bùn tươi rói vừa mới tóm được. Lớp mài qua sụi bọt xém đen trên than hồng đỏ rực, hứa hẹn một bữa tiệc hải sản thơm phức đậm đà hương vị biển. Dùng thanh củi khều nhẹ mai qua nóng hổi, anh bẻ đôi chiếc càng vĩ đại để lộ ra phần thịt trắng ngần săn chắc. Ngồi nhấm nháp từng thớ thịt qua ngọt lìm, họ tận hưởng khoảnh khắc hoàng hôn buông lơi cực kỳ bình yên và lãng mạn. Bình minh ngày tiếp theo bắt đầu bằng góc máy từ trên cao thu trọn nhánh sông xanh vắt nằm uốn lượn cạnh bờ cạn. Tách cà phê Isipper sâu đặc sánh chảy xuống ly mang đến nguồn cảm hứng khởi đầu đầy sảng khoái cho ngày thám hiểm mới mẻ. Kéo căng lá buồm trắng tinh, đôi bạn trẻ để mặc con thuyền hai thân hiên ngang rẽ sóng vươn ra ngoài khơi xa thẳm. Vui vẻ nhún nhảy trong khoang lái chật hẹp, cô gái lấy chai nước chuẩn bị pha chế thức uống sinh lực quen thuộc mỗi ngày. Uống xong ngụm sinh tố xanh lá, họ nạp đầy sự bền bỉ để sẵn sàng cho chuỗi hành trình lăn lộn khắc nghiệt trên biển. Giới thiệu gói bột dinh dưỡng, cô hào hứng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc nạp đủ dưỡng chất khi liên tục di chuyển. Nụ cười tỏa nắng trên môi, cô nàng kể về cách loại thực phẩm chức năng này giữ cho thể lực luôn trong trạng thái tốt nhất. Một mã quota khuyến mãi xuất hiện góc màn hình, tạo cơ hội cho mọi người cùng áp dụng phương pháp nạp năng lượng hiệu quả này. Từ khung cảnh trên cao, mũi cát nông lô nhô hiện ra buộc họ phải đánh lái cẩn trọng lách qua khoảng hẹp tiến vào eo biển. Dải bãi cạn uốn cong thành hình trái tim hoàn mỹ nổi bật ngay trước lối rẽ vào dòng phù sa cuồn cuộn của cửa sông lớn. Con thuyền từ từ băng qua bầy chim biển ồn ào đậu đặc kín dải cát, tiến sâu vào luồng nước chuyển sang màu bùn đục ngầu. Tiếng bíp bíp liên hồi từ màn hình đo đáy báo động độ sâu giảm sút, nhắc nhở họ đang bơi qua một khu vực ẩn chứa rủi ro. Giữ chặt vô lăng nín thở, chàng trai tập trung cao độ đánh lái để tránh mũi chân vịt va vào rễ cây lẩn khuất dưới lòng bùn. Nhờ xử lý tình huống khéo léo, thuyền buồm nhẹ nhàng vượt qua bãi cạn rồi thả trôi vào dòng chảy chính của khu rừng ngập mặn. Anh bước lên mũi tàu dùng mắt quan sát kỹ luồng chảy, cẩn trọng tìm một khúc qua đủ rộng rãi an toàn để buông neo qua đêm. Thuyền tiến tới ranh giới rõ rệt nơi vùng nước biển xanh ngắt và chạm dữ dội với dòng nước sông đục ngầu cuốn theo tôm cá nhỏ. Ngắm nhìn mỏ neo cắm chặt xuống đền sình, con thuyền xoay ngang hiên ngang neo đậu ngay trên dải bùn lầy chia cắt ranh giới ngã ba sông. Xong xuôi khâu đỗ thuyền mẹ, hai người kéo ngay xuồng máy cá nhân xuống nước dục dịch thám hiểm tận cùng các lạch nhỏ hoang vu. Động cơ nổ vang xé rách sự tĩnh mịch, chiếc xuồng phao băng qua luồng phù sa cuồn cuộn rẽ lối vào con lạch ngập mặn đan xen. Cô nàng ôm chặt cần câu trên xuồng, cười giòn tan đầy phấn khích khi lọt vào vùng nước sâu hứa hẹn những loài cá khủng nhất. Góc quay Flaccam khoe trọn mạng lưới kênh rạch chằng chịt uốn lượn len lỏi giữa rừng cây xanh mướt tạo nên hệ sinh thái chủ phú. Lấp ló bên bãi sình, một con cá sấu khổng lồ già cỗi hoảng sợ vì tiếng ồn liền nhanh chóng trườn dài biến mất dưới lớp nước. Cắt lái quanh lùm cây, chàng trai hồ hởi vẫy tay chỉ về phía mặt nước đang sụi bọt tung tóe nơi đám cá mồi đang bị vây giáp. Họ trao nhau nụ cười rạng rỡ đắc ý khi vô tình tìm thấy vùng nước nhỏ chật ních cá đang tranh nhau táp mồi sát bãi cạn ngập mặn. Thủy triều rút cạn để lại vô số vụn bùn cô lập, phơi bày cơ hội ngàn vàng cho màn thả mồi săn lùng cá chém to lớn hung hãn. Đứng trông chênh trên phao, anh say sưa giải thích chiến thuật quăng mồi dạ vào giữa dòng xoáy cực độc để lừa những kẻ đói mồi nhất. Nghe lời khuyên, cô bạn vung cần vút một đường vòng cung tuyệt đẹp, sợi dây lập tức giật tung lên báo hiệu cú táp mồi chí mạng. Bằng mọi sức lực giằng co, cuối cùng cô cũng kéo bổng lên xuồng con cá chém vây lưng ánh bạc tuyệt mỹ giữa tiếng hò reo inh ỏi. Hai tay khư khư ôm ghì thân cá bóng loáng, khuôn mặt cô toát lên vẻ tự hào tột độ vì đã lo trọn vẹn nguyên liệu cho bữa xế. Chưa kịp ăn mừng xong, bóng đen nham hiểm của loài cá đuối khổng lồ lại âm thầm lượn vòng lùng sục thức ăn ở sát mép xuồng phao. Leo lên bờ khi mặt trời dần lặn, anh khéo léo dùng muối, tiêu và dầu ông liu ướp đều hai miếng phi lê cá trắng tươi ngon lành nhất. Đặt vỉ nướng cháy xèo xèo lên đống củi tàn, lớp da cá chém phồng rộp tỏa ra hương khói mịt mù khơi gợi cơn đói cồn cào dâm gian. Cùng cắn những miếng cá giòn rụng bên ngọn lửa trại, họ tận hưởng khoảnh khắc trò chuyện rôm rả dưới sắc đỏ ối rực rỡ của bầu trời đêm. Mùi tỏi phi thơm nức hòa quyện cùng miếng khoai lang cháy xém tạo nên một bữa tối dã ngoại no nê đáng giá ngàn vàng trốn hoang dã. Bất ngờ, chàng trai chỉ tay đầy kinh ngạc về phía xa khi nhận ra hình bóng ma mị của con chó dingo hoàng vu đang tiến lại rất gần. Khắc tạc trên nền dáng chiều tím lịm, thân hình nhỏ thó của con dingo in bóng sắc nét trước khi lùi sâu vào bụi rậm theo bản năng. Bình minh ngày mới bắt đầu bằng tiếng động cơ xé nước, chiếc xuồng phao này tưng tưng đưa cặp đôi tiến sâu vào hệ thống nhánh rẽ tối tăm. Những vòng xoáy bùn đất cuộn trào bên sườn xuồng hòa quyện cùng những cú phóng mình lên không trung tuyệt đẹp của vô số đàn cá mồi hoảng sợ. Nhảy lên bờ cát vắng, cô gái hóm hình tạo dáng với chiếc tàu gỗ và kính lúp để mở đầu cuộc săn lùng dấu vết ly kỳ bí ẩn. Chỉ mất chốc lát để cô reo lên khi tìm thấy chuỗi dấu chân in hẳn sâu của dingo lún trên cát, vạch trần hướng đi bí mật đêm qua. Men theo hàng dấu vết nối đuôi nhau tít tắp, đôi bạn lần mò tới tận rìa khu vực rậm rạp hoang vu nằm sát bên mép rừng nước ngập mặn. Màn hình máy quay hồng ngoại phát lại cảnh tượng ngoạn mục ban đêm khi con dingo ôm yêu rón rén lân la tới đánh hơi tàn dưới thức ăn.
Nó uyển chuyển luồn lách qua các bụi gai, đứng khựng lại một giây để thăm dò rồi vụt lần khuất không để lại tiếng động trong màn sương mờ. Rà soát bãi cát dưới ánh nắng ban trưa, hàng loạt dấu chân lợn rừng đan chéo dấu kỳ đã khẳng định sự hoang dã trù phú của vùng đảo vắng. Bước lên bong tàu mẹ an toàn, anh tự hào lôi ra bộ hệ thống biến nước mặn thành nước ngọt nhỏ gọn nhưng chứa đựng công năng diệu kỳ. Bơm hút thẳng nước biển sền sệt, cỗ máy ép màng bọc tinh sáo đẩy ra dòng nước uống mát lành trong bắt cứu cánh cho chuỗi ngày dài trên biển. Với năng suất tạo nước vượt trội mà tốn ít điện năng, thiết bị tiên tiến này chính là chìa khóa tháo gỡ nỗi lo sinh tồn khan hiếm nguồn nước. Gắn chặt dây nguồn vào biến tần dã chiến, anh vặn nút van điều khiển và mỉm cười mãn nguyện khi tiếng máy chạy êm du báo hiệu thành công. Giao diện thông tin hiện lên những thước phim về lính thủy đánh bộ ngày xưa, khẳng định giá trị công nghệ thiết yếu của thiết bị hiện đại tuyệt vời. Trợ thủ công nghệ cung cấp nước uống tinh khiết này đảm bảo sự an tâm vững vàng cho bất cứ du khách nào đam mê những hành trình mạo hiểm. Quảng bá xong chiếc máy lọc nước yêu thích, cặp đôi leo xuống xuồng phao lao ra giữa luồng lạch, tiếp tục lùng sục góc ngách tận cùng của khu rừng. Xuồng xé nước lao vun vút vào những khúc quang ngoằn ngoèo rợn ngợp, bỏ lại sau lưng vùng biển thoáng đang để thâm nhập vào lãnh địa ngập bùn u ám. Sừng sững hiện ra bên bờ cây là tàn tích mục nát của một ngôi nhà tôn hoang phế, nhưng ngả trực chờ sập xuống với cây cầu ván gãy đôi. Khung cảnh điêu tàn u tịch rêu phong của lán trại cô lập gợi lên bao suy đoán về một cuộc đời trải lưới bí ẩn xa xăm đã chìm vào dĩ vãng. Để mặc căn nhà hoang đổ nát ở phía sau, anh vặn ga cho chiếc xuồng tăng tốc lướt qua ngã ba sông ngập tràn phù sa đen kịt đầy rẫy hiểm nguy. Máy quay Flash bay vút lên bầu trời phô diễn trọn vẹn toàn cảnh hệ thống đầm lầy mênh mông, chia cắt chằng chịt bởi các mạng lưới sông nhánh uốn lượn. Gợn sóng lăn tăn nhẹ nhàng vỡ tung khi con cá sấu khổng lồ tìm mình trườn thẳng từ bãi bùn đen ra dòng nước phù sa đang cuồn cuộn chảy trôi. Sinh lầy lưu giữ vô số vệt móng vuốt bò sát sâu hoắm tố cáo rằng chính khúc quả tĩnh lặng này là vùng đất cấm chỉ dành riêng cho dã thú khổng lồ. Tập trung cao độ nơi mũi xuồng bồng bềnh, cô bạn vung cần thẳng tay ném miếng mồi tôm già vào ngay tâm sấy sụi bọt trắng xóa đang cuộn xiết. Nước nổ ầm ầm sau cú táp mồi hung bạo xé toạc mặt sông tĩnh lặng, kéo gặp chiếc cần câu mỏng manh khơi mào cho trận tử chiến gay cấn. Nghiến răng ghì chặt cuộn dây câu rung bần bật, cô gái dồn sức kéo bồng con cá chém to lớn ánh bạc bóng loáng ngọ nguậy chống cự mãnh liệt. Giơ cao chiến lợi phẩm khổng lồ đón lấy tia nắng rực rỡ cuối ngày, ánh mắt hai người bừng sáng nụ cười chiến thắng đắc ý xua tan đi sự mệt mỏi. Cú thu dây hoàn hảo này đã khép lại chuỗi ngày khám phá đầy tự hào, ghi dấu vĩnh viễn hành trình sinh tồn kỳ thú giữa vẻ hoang dại tráng lệ. Khát khao chinh phục vùng nước lợ, anh chàng lại miệt mài buông cần sát mép rừng ngập mặn. Sự kiên nhẫn lập tức được đền đáp khi một con cá lớn cắn câu và quấy nước tung tóe. Cẩn thận thu dây, anh tự hào nhấc bổng con cá chẽm khổng lồ mang vảy bạc lấp lánh. Dù là chiến lợi phẩm tuyệt vời, anh vẫn quyết định thả nó đi và tiếp tục quăng mồi. Tuy nhiên, lần này lưới câu chỉ tóm gọn được một chú cá nhỏ tinh nghịch giãy giụa liên hồi. Đổi phiên săn mồi, cô bạn gái cũng hào hứng quăng dây và lập tức đụng độ một con cá. Cố gắng ghì chặt cuộn dây câu, cô cẩn thận dìu con cá đang không ngừng vùng vẫy. Chưa kịp ăn mừng, mặt nước lại tiếp tục xé toạc bởi một cú táp mồi chớp nhoáng đầy hung bạo. Vẫn giữ vững tay cần, cô gái thành công khuất phục thêm một sinh vật hoang dã hào ăn. Cùng lúc đó, anh chàng cũng đang chật vật dùng dây thừng để kéo một con cá lớn lên xuồng. Chiến lợi phẩm lần này lại là con cá chẽm vây chỉ tuyệt đẹp với kích thước ấn tượng. Khoe trọn vẹn vẻ vạm vỡ của nó, anh không giấu nổi sự phấn khích trước món quà từ tự nhiên. Thừa thắng xông lên, cô gái tiếp tục tung mồi nhừ vào sát những bụi cây ngập nước rậm rạp. Dòng nước yên ả bỗng chốc sùi bọt, báo hiệu một cú đớp mồi dữ dội vừa diễn ra. Dồn sức quay tới thu dây, cô đang từng bước đưa con mồi béo bở lọt lưới an toàn. Để đổi gió, anh quyết định thử nghiệm con mồi giả chuyên tạo tiếng ồn gợn sóng trên mặt nước. Mồi giả văng vút đi, rẽ sóng nhịp nhàng tạo ra âm thanh kích thích bản năng săn mồi. Hiệu quả đến tức thì khi con cá vực khổng lồ phi thân đớp gọn mồi giữa không trung. Chỉ sau chớp nhoáng giằng co, anh đã thành công đưa con cá vực bệ vệ sát mạn thuyền. Trận chiến gay cấn khép lại bằng một cú ngoạm mồi hoàn hảo lưu dấu trên vùng nước lợ. Nhưng đâu ai ngờ, dưới làn nước đục ngầu, một kẻ săn mồi lầm lì đang âm thầm bám theo. Ánh mắt lạnh lẽo của con cá sấu đã khóa chặt vào miếng mồi đang rẽ sóng chớp nhoáng. Trên chiếc thuyền mẹ, cô gái đảm đang nhanh tay làm sạch những miếng phi lê cá tươi rói. Sau khi bắc vội nồi cơm nóng hổi, cô tranh thủ gột rửa sự mệt mỏi dưới vòi nước mát. Những lát cá tầm bột chiên bắt đầu xèo xèo chín vàng rộm trên chiếc chảo nóng đầy hấp dẫn. Quay lại mép rừng, bầu không khí bỗng nghẹt thở khi con cá sấu hoang dã thu hẹp khoảng cách. Sinh vật máu lạnh lặng lẽ tiến đến, chuẩn bị tung cú ngoạm tử thần vào miếng mồi ngon. Thấy điểm chẳng lành, anh vội vã cuốn dây thật nhanh trước khi hàm răng sắc nhọn kia khép lại. Kẻ thù ác vồ hụt văng bọt nước trắng xóa, hậm hực để tuột mất miếng mồi ngay sát mũi xuồng. Anh chỉ tay về phía kẻ săn đầm lầy, hú vía trước khoảnh khắc đối mặt sinh tử chớp nhoáng. Bỏ lỡ bữa ăn, còn cá sấu bám theo gầm gừ khiến anh chàng vội điều khiển xuồng rút lui. Thoát khỏi hiểm nguy, cô nàng thảnh thơi nhấm nháp đĩa cá rán giòn tan trong khoang thuyền ấm cúng. Bữa trưa bình yên đối lập hoàn toàn với khoảnh khắc trốn chạy gã bò sát khổng lồ ngoài kia. Hai người cùng nhau thưởng thức bữa ăn dã chiến thịnh soạn, khép lại buổi sáng đầy cảm xúc thăng hoa. Ăn uống no nê, anh lôi cỗ máy lọc nước ra chuẩn bị cho chuỗi ngày sinh tồn dài phía trước. Thiết bị tiện dụng này sẽ đảm bảo nguồn nước ngọt quý giá giữa mênh mông hoang dã mặn chát. Hành trình tiến về phía mỏm cực Bắc nước Úc tiếp tục với những kỳ vọng mới mẻ. Nơi đây ẩn chứa những bức bích họa cổ xưa được vẽ trên vách đá từ ngàn năm. Nhưng vùng đất hoang sơ này không chỉ có di tích mà còn có cá sấu rình rập.
Dù vậy, vẻ đẹp hùng vĩ của hòn đảo vắng vẫn khiến cặp đôi không thể chối từ. Vượt qua những con sóng lớn, họ tiếp tục leo lái con thuyền hướng vào bờ cát mới. Anh chàng nhanh chóng chuyển sang chiếc xuồng nhỏ để tiến sát vào bãi đá dốc ngoạn mục. Điểm dừng chân là một dạn đá đỏ rực rỡ với những vết tích vỏ sò hóa thạch. Nhận thấy dòng nước trong vắt đầy hứa hẹn, anh quyết định lấy cần câu tìm bữa tối. Quăng mồi xuống vùng nước nông, anh cẩn thận quan sát từng chuyển động của đàn cá lớn. Thật bất ngờ, ngay lập tức một con cá khổng lồ đã đớp mồi và vọt lên cao. Nó vùng vẫy tung bọt trắng xóa khiến lưỡi câu dường như đã suýt bị tuột ra ngoài. Nhưng con mồi thứ hai lượn theo ngay sau đó đã chính thức mắc bẫy đầy ngoạn mục. Cuộc chiến giằng có bắt đầu khi con cá lớn lao đi vun vút làm căng sợi dây. Cần câu cong vút trước sức mạnh của sinh vật hoang dã đang cố gắng trốn thoát. Bằng kinh nghiệm dày dặn, anh chậm rãi thu dây để từng bước khuất phục con cá khỏe. Sinh vật khổng lồ quẫy đạp dữ dội ở vùng nước cạn nhưng dần dần cũng đuối sức. Cuối cùng, anh đã kéo được chiến lợi phẩm khổng lồ lên bờ cát đỏ để ăn mừng. Đây là con cá Queen Fishy lớn nhất mà anh từng bắt được trong suốt những chuyến đi biển. Tuy nhiên, vì kích thước của nó quá lớn so với bữa ăn nên anh quyết định thả. Anh cẩn thận mang con cá trở lại vùng nước mát để giúp nó phục hồi hô hấp. Sau một lúc dưỡng sức, sinh vật mạnh mẽ đã quay đuôi bơi thẳng vào lòng đại dương. Trở lại thuyền, họ bắt tay vào chế biến bữa ăn từ một mẻ cá khác vừa bắt. Đó là con cá mú đốm vàng tuyệt ngon mà anh đã câu được vào chiều hôm trước. Miếng cá tươi được tẩm bột và chiên xèo xèo trên chiếc bếp nhỏ trong cabin ấm cúng. Cô nàng cẩn thận chuẩn bị thêm một ít bánh mì dẹt nướng giòn để ăn kèm cá. Bữa tối giữa biển khơi trở nên hoàn hảo với món cá chiên kẹp bánh mì đậm vị. Sáng hôm sau, họ lại dong xuồng hướng đến một bãi biển đầy cát trắng phía đằng xa. Vùng đất mới này ngay lập tức mang lại cảm giác bình yên nhưng cũng đầy bí ẩn. Vừa tiến vào sâu, họ bất ngờ phát hiện một vũng nước động nhỏ giữa bãi cát khô. Dấu vết xung quanh cho thấy đây có thể là nơi động vật hoang dã thường xuyên lui tới. Anh chàng háo hức cúi xuống nếm thử và vui mừng nhận ra đây là nguồn nước ngọt. Giữa hòn đảo hoang vu ngập mặn, một vũng nước ngọt trong vắt thế này của là báu vật. Cả hai tiếp tục dọc theo khe nước cạn để tìm xem con suối này bắt nguồn từ đâu. Bất chợt, họ nhìn thấy những dấu chân kỳ lạ in hẳn trên nền cát ẩm ướt phía trước. Lần theo dấu vết, anh tiến lại gần mép nước đục ngầu bị bao phủ bởi rong rêu. Dưới làn nước nâu tĩnh lặng, một sinh vật dài ngoằng đang ẩn mình khiến họ giật thót. Thoạt nhìn nó giống hệt một con cá sấu non đang chờ mồi ở vùng nước nông. Nhưng khi nhìn kỹ lại, họ nhận ra đó thực chất chỉ là một con thằn lằn câu nơ. Sinh vật bơi dưới nước rình rập này làm họ nhớ đến một cuộc chạm trán từ trước. Tiếp tục dạo bước qua những bụi cỏ khô, họ vô tình phát hiện thêm dấu chân chó dingo. Có vẻ như hòn đảo hoang sơ này là nhà của rất nhiều loài động vật sinh sống. Điểm đến tiếp theo của họ là một quần thể đá khối khổng lồ sừng sững giữa trời. Những phiến đá xếp chồng lên nhau tạo thành các hang động kỳ vĩ gợi sự tò mò. Dưới vách đá treo leo, cặp đôi tìm thấy lối vào của một hang động cạn nằm khuất. Ngay khi chui vào trong, họ sững sờ trước những hình vẽ chi chít trên trần vách đá. Đây chính là những bức bích họa cổ đại mang đậm dấu ấn của thổ dân nước Úc. Đáng kinh ngạc nhất là hình ảnh một chiếc thuyền buồm lớn với rất nhiều người trên đó. Cạnh đó còn có các bức vẽ rõ nét mô tả hình dáng cá và rùa biển hoang dã. Anh chàng chỉ vào một bức họa cá voi sinh động được bảo tồn gần như nguyên vẹn. Cả hai thoải mái ngả lưng trên phiến đá phẳng để chiêm ngưỡng tác phẩm nghệ thuật cổ đại. Trần Hăng lưu giữ câu chuyện về những chuyến đi săn hải cẩu và đu găng từ ngàn xưa. Hình vẽ con rùa đỏ rực nổi bật giữa vô số những dấu tay in hẳn lên vách đá. Bên dưới nền hang, họ còn tìm thấy vô số mảnh vỏ sò cũ bị bỏ lại vương vãi. Nổi bật trong đám tàn tích là một viên đá lửa có vết đéo gọt vô cùng tinh xảo. Nhặt mảnh đá lên, anh đoán đây có thể là một phần công cụ cắt gọt thời tiền sử. Rời khỏi khu vực này, cô nàng tiếp tục dẫn đường khám phá sâu hơn vào mê cung đá. Một bức tranh khác hiện ra mô tả một con lợn rừng hay chuột túi khổng lồ kỳ lạ. Băng qua bãi cát trắng, họ tiến vào khu vực trông như một thành phố đá bị lãng quên. Quần thể đá đỏ sẫm trải dài bất tận mang lại cảm giác hoang sơ đến choáng ngợp. Len lỏi qua các bụi cây, họ phát hiện thêm một vòm hang thấp với nhiều dấu tay. Anh chàng hào hứng nhận định đây có lẽ là khu vực sinh hoạt trung tâm của bộ lạc. Bức họa thuyền buồm màu trắng tại đây thậm chí còn lớn và chi tiết hơn bức trước. Ở một góc tối, họ tìm thấy một mẩu than củi sót lại từ bếp lửa cổ xưa.
Cạnh đó là hòn đá mài nhẵn thính dùng để nghiền các loại hạt và thực vật làm thức ăn. Hình ảnh chụp từ Furlacam cho thấy toàn cảnh quy mô rộng lớn của khu vực rừng đá vôi. Mọi ngóc ngách giữa các khối đá đều có thể ẩn chứa những câu chuyện chưa được kể. Cặp đôi vô cùng phấn khích khi liên tục tìm thấy những dấu ấn lịch sử vô giá. Cô nàng thích thú nhìn ngắm những hình bóng người nhỏ xíu nhảy múa trên nền đá mấp mô. Băng qua bãi cỏ lau dày đặc, anh chàng lại phải cẩn thận tránh để không dẫm phải rắn. Đường đi khá khó nhằn khiến cô nàng phải ôm chặt lấy lưng anh để nhờ cõng qua. Vượt qua chướng ngại vật, họ bắt gặp một vệt chân rõ nét chạy dài trên nền cát phẳng. Men theo vệt chân, một loạt những bức bích họa khác lại tiếp tục lộ diện dưới vòm hang. Dường như mỗi gia đình cổ đại ở đây đều có một khu vực lưu giữ tác phẩm riêng. Họ cẩn thận bước đi trên những khối đá nhẵn bóng để tiến về phía vòm hang lân cận. Hình ảnh những bàn tay in trên vách đá như lời chào từ hàng ngàn năm trước vọng về. Dù phải leo trèo vất vả, niềm vui khám phá đã khiến họ quên đi sự mệt nhọc. Tại một góc khuất khác, những bức bích họa mờ ảo hiện lên dưới sự tàn phá của thời gian. Xung quanh bãi đất trống là hàng ngàn mảnh vỏ sò chất đống tạo thành lớp thảm dày. Anh chàng chợt chỉ tay về phía bia rừng khi nghe thấy tiếng nước chảy róc rách đâu đây. Xuyên qua khe đá hẹp, họ phát hiện ra một vũng nước nhỏ êm ấp dưới bóng râm. Kéo mình lách qua phiến đá chắn ngang, cô nàng kinh ngạc trước cảnh tượng hiện ra trước mắt. Đó là một hồ nước ngọt tự nhiên sâu thẳm được bao bọc bởi những thân cây tràm rủ. Nguồn nước dồi dào này chính là lý do khiến bộ lạc cổ xưa chọn nơi đây để định cư. Đứng từ trên mỏm đá cao nhìn xuống, hồ nước ánh lên một màu đen thẳm đầy huyền bí. Kết thúc chuyến thám hiểm đất liền, Furlacam ghi lại cảnh họ quay bước trở ra bờ biển. Lần này, anh chàng mang theo chiếc lao dài quyết tâm săn một con cá tươi ngon dưới dạn đá. Ngắm nhìn vùng nước sâu bên dưới, anh tập trung cao độ chờ đợi con mồi bơi qua. Cô nàng đứng phía trên cũng đang nhiệt tình thả mồi câu để góp thêm phần cho bữa tối. Nhanh như cắt, anh phóng chiếc lao ghim trúng một con cá mú sẫm màu đang lảng vảng. Mặc cho con cá vùng vẫy bọt tung tóe, anh vẫn giữ chắc tay lao kéo nó lên. Chiến lợi phẩm là một con cá mú đốm đen hoàn hảo, hứa hẹn sẽ mang đến bữa tối no nê. Chàng cần thủ tự hào ôm lấy chú cá lớn giữa khung cảnh hoàng hôn rực rỡ của biển cả. Ngay lập tức, anh bắt tay vào việc lóc những miếng phi lê cá trắng nõn ngay trên mỏm đá. Quay lại du thuyền, hai mảnh phi lê tươi rói được tẩm bột chiên giòn để làm món cá kẹp. Cặp đôi cùng nhau tận hưởng bữa tối ngon lành khép lại một ngày khám phá hòn đảo. Sáng hôm sau, nhịp sống trở lại bình thường khi cả hai cuộn mình trong chăn để làm việc. Cầu vồng rực rỡ bắc ngang qua bầu trời xám xịt bên ngoài như một điểm nhấn tuyệt đẹp. Cuốn theo chiều gió, họ kéo cao cánh buồm để tiếp tục dấn thân vào hành trình vạn dặm. Thuyền chè sóng lao đi giữa vùng biển động, bỏ lại hòn đảo bí ẩn rực sáng phía sau. Hướng về phía đường chân trời vô tận, những thử thách và kỳ quan mới đang chờ họ phía trước. Cuộc hành trình tiếp tục khi cánh buồm căng gió đưa hai người đến một vùng biển mới. Một đàn cá heo tinh nghịch bất ngờ ngoi lên bơi theo mạn thuyền như để chào đón. Vừa tiến vào bãi biển hoang sơ, họ chuyển sang chiếc xuồng nhỏ để tiến sâu vào bờ. Sự hào hứng chợt khựng lại khi cả hai phát hiện những vết chân cá sấu in trên cát. Dấu vết bí ẩn này dẫn họ đến một bãi đá nhấp nhô có vũng nước nông đọng lại. Dù biết có nguy hiểm rình rập, từng đàn cá nhỏ vẫn thản nhiên bơi lội dưới làn nước trong. Bị thu hút bởi bầy cá, cô gái quyết định mang cần ra mép biển để buông câu thử. Trong khi đó, một bóng chim ưng vụt qua bầu trời báo hiệu khu vực này đầy rẫy sự sống. Cầm theo chiếc gậy phòng thân, chàng trai bắt đầu thận trọng rào bước dọc theo bãi cát dài. Anh tình cờ tìm thấy chất thải của cá sấu, chứng tỏ con quái thú vẫn đang quanh quẩn đâu đây. Men theo dấu vết, anh tiến đến một dòng suối có màu nước đen ngòm và tĩnh lặng đáng sợ. Bất cứ bụi rậm hay vũng bùn nào quanh đây cũng có thể là nơi kẻ săn mồi đang ẩn náu. Nghe thấy tiếng hét lớn vọng lại, anh hốt hoảng lao đi tìm cô bạn gái vì sợ có biến. Hóa ra chẳng có chuyện gì, cô nàng vẫn đang thản nhiên đứng câu cá ngay bên bờ suối. Chút được gánh nặng trong lòng, anh chàng thở phào nhẹ nhõm và tiến lại gần xem tình hình. Ngồi bệt xuống cát, anh kể lại cảm giác hoảng sợ khi tưởng cá sấu đã tấn công cô. Những người du lịch khác vô tình la hét đã khiến anh có một phen thót tim nhớ đời. Đúng lúc này, cần câu của cô bất ngờ rung lên bần bật khi một con cá cắn mồi. Thế nhưng con mồi đã nhanh chóng giãy giụa rồi tẩu thoát ngay khi cô vừa kéo nó lên bờ. Góc máy Furlacam sau đó vô tình ghi lại được bóng dáng một con cá sấu đang bơi mép sóng. Bỏ lại sự nguy hiểm ban chiều, cặp đôi trở về thuyền để cùng nhau tận hưởng bữa tối ngon miệng.